Mỗi hành trình, từng nghệ sĩ mang đến cho người xem những cung bậc cảm xúc khác nhau. Hôm nay họ lại tiếp tục trên đường để bắt đầu cho những chuyến trải nghiệm của mình. Nhưng họ là ai? Họ sẽ đi đến đâu và khám phá những gì ở vùng đất ấy? Tất cả sẽ được bật mí ngay sau đây. Tốt nghiệp trường sân khấu năm 2011, ngay lập tức anh chàng bén duyên với lĩnh vực kịch nói và hoạt động miệt mài cho đến ngày hôm nay. Thành quả anh đạt được là các vai diễn bi hài trong các vở diễn tại các sân khấu. Năm 2014 là bước khởi đầu để anh bước tiếp sang lĩnh vực phim truyền hình và điện ảnh với các dạng vai diễn mới lạ và đầy thú vị. Người hồi hộp nhất giờ đây chính là La Thành, khi anh không biết người bạn đồng hành của mình là ai. Đâu sớm vậy? Đi kiếm bạn quay cái chương trình Chương trình gì? 24 giờ. Cái gì? Lữ khách 24 giờ hả? Đi ăn. Ê! Quay lữ khách 24 giờ hả? Gì? Thôi, hai mình xách ba lô lên và đi đi. Cái gì? Lữ khách 24 giờ. Thành ăn bận như vậy thì Thành linh tính là đi một bạn gái nên phải ăn bận hơi chỉnh chu đẹp trai tí, chứ có gì cũng xứng xứa vừa thôi. Hot girl đây hả? Trời ơi! Hot girl gì kỳ vậy? Hot girl mặt ú vậy? Thiệt hả? Ừ, không chấp nhận được. Cũng là một diễn viên bước ra từ ngôi trường sân khấu, anh Đức tạo ra đường nét riêng với các vai diễn chân chất hiền lành nhưng cũng không kém phần hài hước. Ngoài việc luôn xuất hiện hàng đêm tại các sân khấu, anh Đức còn xu hướng đầu tư cho sự nghiệp của mình bằng các trích đoạn và tiểu phẩm hài trên các trang mạng cộng đồng. Bên cạnh đó, anh và La Thành còn là đôi bạn diễn ăn ý với nhau trong một số vở diễn sân khấu. Hai lữ khách của chương trình đã xuất hiện, bây giờ họ sẽ cùng nhau đến với huyện Cần Đước của tỉnh Long An. Thành đang suy nghĩ ra những cái thử thách cực kỳ khủng khiếp dành cho bản thân mình. Những thử thách mà có lẽ Thành sẽ không bao giờ vượt qua được. Bắt rắn, tắm heo, tắm sông, hoặc là liên quan nào đó đến động vật là Thành rất là ngại. Còn anh Đức thì giờ thôi kệ đi, tới đâu tới. Bây giờ lại là bất ngờ thứ hai dành cho hai anh chàng khi không được cung cấp địa chỉ cần đến. Liệu họ có gặp thêm khó khăn? 0168 5204 950 Nguyễn Thị Bạch. 0908 230 804. Anh Dũng 50.000. Tốt nhất là nên gọi đến số điện thoại này trước đi, rồi muốn biết gì biết. Gọi điện thoại trước đi. Alo, dạ cho em hỏi có phải anh Dũng không ạ? Phải. Dạ em chào anh Dũng, em là anh Đức của chương trình Lữ khách 24 giờ anh Dũng ơi. Dạ thiệt sự là giờ em chưa biết phải làm gì, anh có thể giúp đỡ em được không? Con xuống hỏi trạm em của anh Dũng, tại đóng tàu của anh Dũng ở đâu? Dạ rồi, em cảm ơn anh Dũng. Dạ hẹn gặp lại anh Dũng. Dạ. Bây giờ con có thể liên lạc với cô chú ở đâu à? Qua cái cầu cái tấm bản là tới nhà Tâm Cọp á, tới tập Minh Tài á, ghé vô là đúng nhà đó. Dạ rất vậy thì con liên lạc gì với chú sao nha chú? Rồi. Dạ. Nắng quá. Chịu hết rồi. Nhớ rồi anh. Cho em hỏi cái chỗ đóng tàu của anh Dũng á. Chỗ đóng tàu đóng ghe anh Dũng nằm chỗ nào ạ? Ở dưới hả anh? Trời, cảm ơn anh, em đi lộn đường rồi. Chết tôi. Tăng tốc. Chào anh. Dạ chú, con chạy tới cái đường nó đang đổ cát mà chú. Rồi, tới rồi. Tôi đang đổ cát này khoảng chừng 200 thước tới á. Tới tiệm tóc Minh Tài á. Hớt tóc hả chú? Tóc Minh Tài á. Dạ rồi, con để con lại. Dạ có gì con gọi chú.
Anh ở Cần Đước, xưởng của anh là đã được lâu chưa anh Dũng? Anh à? làm 20 mấy năm rồi, hồi đó anh đi mần ở xa, anh đi xa rồi mới về đây mới tạo làm. 20 mấy năm là lâu lắm á. 20 mấy năm. Lúc trước xa là anh làm ở đâu? Thành phố rồi ở Vũng Tàu, đi Vũng Tàu cái kiểu mình đi mần mướn tưới xứ. Đẩy rồi được không? Hồi nhỏ ở kế bên nhà em có ông bác làm mộc. Em cũng hay qua bào lắm. Đẩy phải ngồi để anh chỉ cho. Dạ. Đấy. Thợ niên thiếu em có bào rồi. Nghề đóng tàu ghe thì có vô số công việc, nhưng có một điểm chung là phải đội nắng đội mưa. Anh chàng mới vừa thử sức một vài công việc nhỏ mà đã cảm thấy mệt lả người. Công nhận khâm phục chú thiệt chứ. Chú lớn tuổi mà chú gục ầm. Còn mình lâu lắm mới vận động, giơ tay lên, tay cầm dù, tay cầm búa, giơ hồi mỏi nách quá. Ở cách đó 5 km thì La Thành cũng đã tìm được nhà cô Nguyễn Thị Bạch, có nghề làm bánh truyền thống khá nổi tiếng tại ấp Long Hữu Đông, huyện Cần Đước. Khách mời của chương trình Lữ Khách 24 giờ á, hôm nay con xuống gia đình cô để con học thêm về cái nghề làm bánh in của gia đình. Bột này là mình mua hả cô? Bột này mình mua người ta làm, cũng như là người ta rang đâu sẵn rồi. Rang sẵn rồi thì mình mua đem về. Rồi để gì điều đường nó tan đường ra hết luôn. Bánh in mà nhân đậu với bánh in mà nhân gừng á, cái nào mình bán Bánh gừng cái này bán nhiều hơn hả cô? gừng mạnh hơn. Cái này mình đâu có máy làm tay. Làm tay. Hồi đó giờ là nghề ông bà để lại là làm tay như vậy nè. Ủa nhưng mà là làm mình giao đâu cô? Bán về tại nhà vậy nè. Bạn sẽ học cách uốn be từ anh Dũng chủ chạy ghe, sau đó bạn sẽ thực hiện lại với một tấm be dài. Bạn sẽ được chương trình cung cấp chiếc búa nặng 10 kg, chiếc cưa dài 2 m để sử dụng trong quá trình thực hiện. Uốn be có phải là mình nung lửa xong rồi mình uốn những tấm dáng cong để mình ốp vô thuyền phải không anh? Đúng. Dạ. Bây giờ bước đầu thì bây giờ khiêng tấm be lại, tấm nọc đặng bắt đầu bỏ lửa. Dạ. Ở đây. Bây giờ mới thực sự là thử thách dành cho anh. Khi chỉ với 10 phút, anh phải hoàn thành công đoạn uốn bè cho một miếng ván dài 4 m. Chiếc búa tạ 10 kg càng trở nên nặng nề hơn dưới cái nắng gắt. Nhưng anh Đức có vẻ rất quyết tâm. Công đoạn tạo dáng là quan trọng nhất. Dùng xích cột vào tấm ván rồi kéo thật mạnh để tạo độ cong. Kết hợp với sức nóng sẽ được độ cong mong muốn. Bạn sẽ nhận được 10 cái bánh. Trong 20 phút bạn phải tiêu thụ được hết số bánh đó. Hoàn thành xong sẽ nhận được cờ chiến thắng. Vác bao lúa 50 kg, đi 100 m, bạn sẽ được bỏ bớt 2 cái bánh. Cao lên bà nội. Ủa sao mấy ông đi dắt dễ lắm mà ta? 2, 3. Buông xuống rồi chứ. Buông xuống là khỏi lên luôn á. Tìm một người dân bất kỳ có thể hát 2 câu bài hát Dàm Cỏ Đông. Hoàn thành, bỏ bớt 1 cái bánh. Anh có thể giúp em hát bài Dàm Cỏ Đông thì em sẽ được giảm bớt 1 cái bánh, nên là em rất là đỡ cho em luôn. Ơi Dàm Cỏ Đông ơi hỡi dòng sông, nước xanh biển biết chẳng đôi hai dòng, đuổi Pháp đi rồi nay đuổi Mỹ xâm lăng, dặn tan đời dắt sông càng xanh. 3 chiếc bánh đầu tiên được anh chàng giải quyết rất nhanh gọn. Và số bánh còn lại liệu có gặp khó khăn hơn không?
lắm. Rồi, cái nữa thì thôi. Rồi, bắt ốc anh chỉ nè. Rồi lấy cây nọc này, đóng mé tông đó cái. Đóng ngay giữa đó cái mé tông đó nghe không? Mé trong này. Anh chàng không đủ lực để kéo cong tấm ván, nên anh phải dùng cách để tạo độ cong là tiếp tục đóng cọc. Chiếc búa 10 kg giờ đây trở nên quá nặng nề với anh. Uống nước đó đi làm. Cảm ơn anh. Phút 32 giây. Cảm ơn anh Dũng đã chỉ dẫn nhiệt tình. Chúc mừng anh đã vượt qua được thử thách đầu tiên. Hát và biểu diễn một đoạn cải lương cho một người bất kỳ xem. Nếu được cho trên 8 điểm sẽ được bỏ 2 cái bánh. Con sẽ mời bà ngồi và bà quan sát để con biểu diễn một trích đoạn cải lương nho nhỏ. Khoan, xin hãy dừng tay chớ giết quan một chàng trai vô tội. Đứng trên giàn hoa tôi nguyện làm mồi cho lửa đỏ để bao người chiến sĩ ngang không chậm bước quay. Cho con mấy điểm vậy bà? 9 điểm. 9 điểm là được 2 cái bánh hình. Trời ơi mừng quá. Dạ con cảm ơn bà rất là nhiều. Dạ cảm ơn bà. Bây giờ bạn hãy qua nhà cô Ba Thao. Để thực hiện nhiệm vụ hoàn thành xong bạn sẽ được bỏ 5 cái bánh. Anh chàng khá vui mừng khi nhiệm vụ tiếp theo giúp anh bớt đi tới 5 cái bánh. Đổi lại, chắc chắn đây không phải là việc đơn giản. Giờ ở trong ái của chú có 5 con lương, giờ 3 con ếch. Dạ sao nữa chú? Rồi sách bỏ cho cô chú. Những thử thách có lẽ Thành sẽ không bao giờ vượt qua được. Bắt rắn, tắm heo, tắm sông, hoặc là liên quan nào đó đến động vật là Thành rất là ngại. Đây là cái thử thách mà Thành không hề muốn thực hiện một tí nào. Nếu vượt qua được nhiệm vụ này, ngoài việc bớt đi 5 cái bánh, anh còn thắng được bản thân mình khi vượt qua được nỗi sợ hãi mà nghĩ rằng mình không bao giờ làm được. Con lương nó có cắn không chú? Không có. Con lương nó có giật, có điện giật không chú? Không. Chú giúp con một cái đồng chú bóc lên cho con rờ cái da nó, con cảm giác được không? Chú cầm cái đầu lại đi chú. Con đụng cái mình đó thôi. Cho con có cảm giác. Ê! Ê! Đừng có đi nữa. Trời ơi. Dịch luôn, dịch. Ê! Ra rồi tụi con chạy nè. Ê! Nãy giờ đứng coi bạn ngoài cười sạch gạch luôn á. Thôi bây giờ nếu mà bắt không được á thì ăn. Còn không lại bắt đi, còn không lại bắt đi. Không, ăn bánh đi. Dường như nỗi sợ hãi đã dâng cao tột độ và anh chàng quyết định dừng lại, ăn hết số bánh còn lại. Nhưng rồi anh lại đổi ý. Anh muốn tiếp tục nhiệm vụ khó khăn này. Nguyên con luôn. Ra được cái đó rồi. Nắm nguyên con luôn. Bây giờ tới con ếch. Kìa chú, là chú ếch còn có hai là hai mắt tròn. Nắm hai cái đùi nó là hết chạy rồi đấy không? Rồi chú buông đi chú. Chú buông đi. Đó. Chú bóc con ếch chú bỏ vào một góc được không? Chú dùng kệ nó, bắt ngay cái eo nó. Căng thẳng quá. Một con rồi. Chết như là Thành. Đừng bắt. Bắt luôn. Ngâm nó luôn vậy đó.
cả hai đều đã vượt qua thử thách đầu tiên. Bây giờ họ sẽ cùng nhau đến nhà chăm cột để thi đối kháng với nhau. Ai có số điểm cao hơn sẽ giành cờ chiến thắng. Dạ, con chào cô. Dạ cô, với cô Trần Hương Ngõ không cô? Phải ạ. Dạ chào cô Ngọ. Con Anh Đức rất là may mắn được đến đây. Dạ, đến cái di tích của huyện Cần Đước mình. Con nhờ cô kể lại cho con biết sơ sơ về sự tích của cái ngôi nhà này. Trong cột á là nhà có 120 cột, 68 cột tròn, 52 cột vuông. Nhà mình là khánh thành là năm bao nhiêu cô? Xây dựng năm 1898 và hoàn thành năm 1903. Tất nhiên 2 năm xây dựng và 3 năm chạm trổ. Bây giờ mỗi nghệ sĩ sẽ chọn 2 trong 4 đồ vật cổ tại nhà chăm cột và thực hiện nhiệm vụ được ghi bên trên. Ai hoàn thành xong sẽ được cộng 1 điểm trong nhiệm vụ 2. Mình là cái bàn viết với ấm trà. Bàn gương, đĩa đường trái cây. Dùng vỏ dừa để nhóm bếp. Cô ơi, cho con hỏi bếp ở đâu ạ? Bếp ở dưới và dưới. Dạ. Sẽ phải thổi lửa, nấu nước sôi và đổ đầy 1 ấm trà. Chết rồi, nãy quên coi cái ấm trà bự hay nhỏ ta. Kinh nghiệm nấu bếp thì cũng có chút đỉnh nhưng mà chưa bao giờ nhóm bếp bằng dừa khô. Trời ơi, không biết làm cách nào để nhóm lửa đây. Bây giờ nhóm được lửa mới khó. Người chơi sẽ nhìn vào gương và đọc được 4 câu thơ được một người cầm phản chiếu từ sau lưng. Hạnh phúc mỗi hạnh phúc mỗi. Trời ơi, sao nhìn khó dữ vậy ta. Ta hạnh phúc mãi bên ta để trộm, hạnh phúc mãi bên ta chớ để trôi tu như ta, hạnh phúc mãi bên ta chớ để trôi vụt đi để ta mất nụ cười. Hạnh phúc mãi bên ta nhé để mãi tình mơ ta thề một niềm. Ok, trong lúc đợi nước sôi làm khác. Cô, cái bàn viết nhà mình ở đâu cô? Bàn làm việc á cô. Ồ. Nhiệm vụ dùng cọ và mực tàu chương trình cung cấp. Viết 4 chữ long lân quy phụng theo mẫu có sẵn. Nếu được cô Hương chủ nhà công nhận là giống trên 80% sẽ được quà trạm. Cái cỏ này làm sao viết ra chữ đó ta? Cô coi nè, 2 tấm vậy cô thấy con có đạt yêu cầu không cô? Vậy là 9. Trời ơi, 9 điểm. Cảm ơn cô. Vậy là qua được. Xem ra anh chàng Anh Đức cũng rất khéo tay. Chỉ với một lần viết nhưng nhìn gần như giống hệt. Nhiệm vụ đi tìm và trưng lên đĩa đủ 5 loại trái cây, cầu dừa, long, đủ xoài. Lưu ý bạn chỉ được trưng bằng một tay. Ủa sao cây đu đủ mà không có trái đu đủ ta? Cô mở tủ lạnh nha cô. Trái cây nhiều lắm nè. Dạ, ở đây có đu đủ nè. Cô cho con miếng đu đủ nha. Mình có thanh long không cô? Không có thanh long và có bông với lê không à. Xoài có không cô? Hết luôn. Mãng cầu có không cô? Không luôn, không còn. Cô mình có thanh long không cô? Thanh long giờ đây đâu có. Dạ. Có cây có trái đó. Con cảm ơn chú nhiều. Dành thời gian hoàn thành nhiệm vụ viết thư pháp, đổi lại bếp lò không ai trông, nên kết quả anh phải nhóm lại từ đầu. Trong quá trình đi không biết có ai hại mình không? Rồi quay qua thấy lửa tắt ngấm. Nghe tiếng sôi rồi. Lửa lớn là biết sắp sôi rồi. Nghi cái bình
Hoàn thành xong nhiệm vụ 1 khá dễ dàng. Bây giờ anh chàng sẽ tiếp tục với nhiệm vụ 2. Và anh đang hơn La Thành 1 điểm. Nhà này có bao nhiêu cột, bao nhiêu cột tròn, bao nhiêu cột vuông và bao nhiêu đầu rồng? Nhà này có 120 cột. Cột đầu rồng thì gồm có 8 cột đầu rồng, 100 cột tròn, 20 cột vuông. Sai. Câu hỏi thứ 2, đặc điểm của bàn đực và bàn cái. Đặc điểm của bàn đực rộng hơn bàn cái. Bàn đực thì rộng hơn 5 phân, 1 thước 2 tấc lẻ 5 phân. Bàn đực thì cái chỉ chạy trên, còn bàn cái thì cái bính cái chỉ chạy dưới. Bàn đực và bàn cái thì cũng thể hiện đúng theo cái quy luật là nam tả nữ hữu. Nhà có 120 cột, 68 cột tròn, 52 cột vuông. Ở phía trước đây là 8 đầu rồng. Đây nè. 8 đầu rồng. 8 đầu rồng. Ở phía trước bàn đực á, cái đường kính thước 25 phân. Còn cái bàn cái á là 1 thước 2. Cái sâu chuỗi á, của bàn đực là nằm trên. Cái bàn cái á là cái sâu chuỗi nằm ở dưới đây. Thể hiện qua nam tả nữ hữu. Nam thì ngồi bên trái, nữ thì ngồi bên phải theo phong kiến hồi xưa. Ca Đức trả lời thì cũng đúng rồi. Dạ, con cảm ơn cô. Sao cực khổ vậy? Thấy cái bàn trái cây là đẹp rồi nè. Bàn trái cây mà chân dừa nước. Cái này có chân không? Mình để lên lại. Có chứ. Chân luôn hả? Trời ơi. Đầu dừa đủ xài lông. Dạ. Thôi kệ cũng thông cảm. Cháu, nhà này gồm có bao nhiêu cột, bao nhiêu cột tròn, bao nhiêu cột vuông và bao nhiêu đầu rồng? Dạ 8 đầu rồng, 120 cột, 68 cột tròn. Trời ơi. Biết cột tròn cột vuông luôn hả ta? 52 cột vuông, 68 cột tròn. Bạn rất xuất sắc khi vượt qua câu hỏi này. Câu hỏi thứ 2 là đặc điểm của bàn đực và bàn cái. Thì đầu tiên là cái là nói đầu tiên của nó là hồi xưa thì người đàn ông ở bên đàn ông ngồi bên đó, phụ nữ thì ngồi bên này, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là bàn đực lúc nào cũng lớn hơn bàn cái, đúng không cô? Đúng rồi. Mặc dù chiếm ưu thế trong nhiệm vụ 1, nhưng bây giờ số điểm đã được cân bằng. Và đây sẽ là câu hỏi quyết định do chính hai anh chàng đặt ra cho nhau. Dựa trên những gì tìm hiểu được tại nhà trăm cột, La Thành có vẻ chiếm ưu thế hơn về trí nhớ. Liệu anh chàng có lật ngược được tình thế? Để xây dựng được cái nơi này, gia đình của cô mời bao nhiêu nghệ nhân? Và những nghệ nhân đó thì xuất thân từ đâu? Để chạm trổ và điêu khắc những cái bức phù điêu rồi những cái hoa văn tinh xảo trong ngôi nhà này thì là phải mời 15 nghệ nhân từ Quế và vào đây ở suốt 3 năm hoàn thành được những cái kiệt tác này. Giờ tới Đức ha. Rồi, Thành vô đây. Cây mai này có ý nghĩa như thế nào với gia đình cô? Tuổi thọ của nó bạn nghĩ là đã bao nhiêu năm rồi? Cây mai. Và quan trọng nhất là ý nghĩa. Nãy giờ cô cũng chưa giới thiệu về cây này. Không cần giới thiệu. Có thể là cây mai này nó nằm ở đây thì nhà nhìn sẽ đẹp hơn, trang nghiêm hơn. Thật sự ra cây mai này tại sao lại nằm trong góc này? Là tại vì chưa tới Tết. Là đến Tết cô sẽ đem ra và gắn mai giả lên chân cho nó đẹp thôi. Không có gì hết. Mình chỉ nói cho vui vậy thôi đúng không? Ok. Đó. Mình nói cho vui vậy thôi. Bây giờ tới câu hỏi chính nè. Mình ra mình hỏi bạn đặc điểm về tứ quý ở trong ngôi nhà này. Tứ quý long lân quy phụng. Đức nói lại một lần nữa cho Thành nghe đi. Coi như là Thành thua cái câu hỏi này. Chịu thua. Ngôi nhà này xây theo kiểu là tứ linh, tứ quý, gồm có long lân quy phụng, gồm có 8 cái cột long. Ở ngoài hiên nhà là 8 cái đầu rồng. Và quy thì gồm có 68 rùa ở trên mỗi đầu cột tròn. Và lân thì chỉ có một lân ở ngay giữa nhà, nằm trong cái hình bát giác kia. Và phụng thì gồm có 2 con phụng. Rồi sao? Nằm hai bên thì đặc điểm đó là 2 con phụng đảo cánh. 68 cây cột tròn là 68 con quy, hình lục giác là con răng và 2 con phụng đảo cánh. Xin chúc mừng anh Đức đã giành chiến thắng trong thử thách thứ 2.
Chương trình do công ty MCV và Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.